Cả nhà ơi, có bao giờ nghe ai nói câu này chưa, bị chặt chém mà vẫn thấy đáng tiền? Nghe tưởng đùa chứ thật luôn đó. Mới đây có một chị gái Hàn Quốc cùng chồng đi vòng quanh thế giới, ghé Việt Nam vài ngày thôi mà đăng hẳn một vlog dài gần nửa tiếng với tiêu đề đúng chất. Ở Việt Nam, người ta vừa cười vừa chặt chém tôi, nhưng tôi vẫn cực kỳ hài lòng. Mà nói thật nha, chỉ cần nghe cách chị kể thôi là thấy ngay cái vibe dễ thương kiểu Hàn chính hiệu, nói nhẹ, cười tươi, mà kể chuyện lại hài cực. Hai vợ chồng này vốn là travel vlogger chuyên nghiệp, đi qua hàng chục quốc gia, ghi lại mọi thứ từ món ăn, đường phố cho đến giá cả. Nhưng khi đến Sài Gòn, họ nói một câu khiến cộng đồng Hàn cười bò, tụi tôi mới đến mấy ngày mà muốn ở lại lâu luôn. Món ăn ở đây ngon khủng khiếp, quán thì nhiều, giá lại rẻ, mà chỗ nào cũng vui. Thế là quyết định làm một video đặc biệt, một ngày ăn, chơi, dạo quanh Sài Gòn không nghỉ, không hướng dẫn viên, không lịch trình phức tạp, chỉ đi bộ, ăn no và tận hưởng. Chị mở đầu video bằng câu nói nghe vừa thật vừa dễ thương, tôi biết kiểu gì cũng bị chặt chém, nhưng thôi, đi du lịch mà, trải nghiệm là chính. Và đúng là có bị chặt thật, nhưng mà cái kết lại là, nếu đó gọi là bị chặt chém, thì tôi muốn bị thêm lần nữa. Nghe mà khán giả Việt ai cũng phì cười, vì đúng là Sài Gòn, vừa lắm món ngon, vừa có mấy pha kê giá cương xỉu, mà cuối cùng khách vẫn vui vẻ vì cái tình, cái vibe dễ chịu của thành phố này. Sáng sớm, chị mở vlog bằng khung cảnh nhìn từ cửa sổ homestay, phố xa tấp nập, xe máy ken đặc, nắng vàng chiếu qua mấy tán cây. Chị cười nói, ở Việt Nam hình như món ăn mọc khắp nơi. Bánh mì, phở, cà phê, bún, chỗ nào cũng thấy. Mà kỳ lạ là đi đâu cũng ngon. Rồi camera lia ra trước cửa, một quán được dán bảng Michelin BIB Gourmand mấy năm liền, nhìn là muốn ghé liền. Chị nói, tụi tôi tới Việt Nam được vài ngày, mà ăn toàn quán ngon. Hôm nay mở màn bằng chỗ này luôn, cách khách sạn đúng 1 phút. Bước vào quán, tường treo bảng 2023, 2024, 2025, ghi rõ 3 năm liên tiếp được vinh danh, mà giá thì không hề sang chảnh. Chị chỉ tay vào menu, đọc mà bật cười, món chủ đạo là phở, poutine. Nghe lạ ghê. Cái món đó thực ra là sự kết hợp giữa phở Việt Nam và poutine Canada, nước phở nấu sánh, dưới lên khoai tây chiên, thêm thịt lươn, hành phi, trông vừa Tây vừa Việt. Hai vợ chồng ngồi xuống, đợi tô phở được bưng ra, nhìn nhau im lặng 5 giây rồi đồng thanh oa. Nước phở đặc quánh, hương vị đậm, thịt lươn mềm, khoai tây ngập nước sốt, chị nói, giống như bà ngoại Việt Nam với đầu bếp Canada cùng nấu vậy. Câu đó làm ai trong quán cũng bật cười, vì nghe vừa thật vừa dễ thương. Anh chồng vừa ăn vừa gật gù, cái này chắc tốt cho sức khỏe lắm, ăn xong thấy người ấm hẳn. Chị đáp, nếu hơi ớn lạnh thì chỉ cần một tô này là khỏi cần đi bệnh viện luôn. Rồi hai người ngồi húp xì sụp, khen không ngớt. Ăn xong tính tiền, 2 tô hết 7.800 won, cỡ 140.000 tiền Việt. Ra khỏi quán, chị quay lại máy quay, vẫn cười tươi, mới ăn sáng mà đã no, mà thôi, đồ ăn Việt Nam nhiều quá, ăn tiếp thôi. Và thế là mở đầu cho hành trình ăn từ sáng tới khuya chính thức bắt đầu. Mà điều đáng yêu là, trong suốt video, không có đoạn nào chị than phiền hay so sánh, chỉ nói chuyện nhẹ nhàng, hài hước, đôi khi chọc chồng, đôi khi đùa với camera như nói với bạn thân. Cảm giác xem mà thấy vui, vì nhìn đâu cũng là năng lượng tích cực, mà lại thấy rõ hình ảnh Sài Gòn đúng kiểu thật nhất, bụi một chút, ồn một chút, nhưng thân thiện và khiến người ta nhớ mãi. Sau bữa sáng Michelin mà vẫn bình dân, hai vợ chồng bắt đầu đói lại. Nghe vô lý hông, mới ăn phở lươn sệt béo ngậy mà nói chưa đủ, xong chị chỉ tay ra đầu ngõ, kia kìa, có quán ốc, chắc phải thử nữa chứ. Mà đúng kiểu du khách Hàn, không biết gọi món sao nên cứ chỉ đại, nhìn thấy gì nướng khói bốc là chỉ, cái đó, và thêm cái đó nữa. Còn anh chồng đứng cười, nói chắc vợ gọi hết menu luôn quá. Quán ốc nhỏ thôi, bàn ghế nhựa, chén nước mắm ớt đặt cạnh, mùi bơ tỏi, sả nướng, tiêu cay phả khắp góc phố. Chị cầm camera lia một vòng, nói giọng phấn khích, cái này mà không ngon thì kỳ lắm đó nha. Rồi đồ được bưng ra, nào là ốc nướng mỡ hành, sò nướng phô mai, nghêu hấp xả, bưng tô nào cũng nghi ngút khói. Hai người ngồi ăn vừa suýt xoa vừa cười, kiểu nóng quá nhưng ngon quá. Chị nói đùa, cái này giống đồ ăn đêm ở Hàn, chỉ khác là rẻ bằng 1/10. Anh chồng cười khà khà, nếu đây là bị chặt chém, thì tôi muốn bị chặt thêm lần nữa. Nghe câu đó thôi là khán giả Việt trong phần bình luận bên dưới nổ tung. Ăn xong, hai người tính tiền, tổng cộng hết có 2.000 won, khoảng 40.000 đồng. Chị quay lại camera, cười tít mắt, đây là cái chỗ ngon nhất thế giới, ngay cạnh nhà, mà người ta lại chẳng biết tới. Ăn xong no căng bụng, chị nói, thôi, đi dạo một vòng cho tiêu.
Và thế là họ bắt đầu hành trình tiếp theo, thử tàu điện ngầm Metro Bến Thành. Cảnh chuyển mượt, từ góc quay vỉa hè vào đến ga tàu, chị nói, tôi không biết Việt Nam đã có tàu điện ngầm luôn đó. Cứ nghĩ ở đây chỉ có xe máy thôi. Vào đến ga, mọi thứ đều mới tinh, tường sáng bóng, đèn led trắng, bảng hướng dẫn song ngữ, mùi sơn mới còn thơm. Hai người mua vé 20.000 đồng mỗi người, tầm 1.000 won, chị nhìn vé rồi đùa, một vé bằng một bát phở, không rẻ không mắc, coi như mua trải nghiệm. Tàu đến, cửa mở, cả hai bước vào, không gian yên tĩnh, điều hòa mát lạnh, ghế sạch, sàn không bụi, cảm giác hiện đại hơn nhiều người tưởng. Anh chồng nói, giống y tàu Hàn Quốc, chỉ là ít người hơn. Chị cười, chắc người Việt chưa quen, chứ sạch thế này mà đi hoài cũng thích. Cả hai ngồi xuống, ngó qua cửa kính, Sài Gòn lùi dần phía sau, ánh đèn phản chiếu trên kính tàu. Rồi chị nói một câu nghe đáng yêu, không phải Việt Nam mà tôi tưởng tượng đâu nha. Cái này y như đang ở Busan Á. Ra khỏi tàu, hai người đứng ở khu trung tâm mới, xung quanh toàn cao ốc, công trình đang hoàn thiện, chị chỉ vào mô hình quy hoạch treo bên tường, nhìn này, họ đang xây nguyên khu hiện đại kiểu châu Âu luôn. Anh chồng nhìn quanh, cười, đây đúng là thành phố đang phát triển nhanh nhất Đông Nam Á rồi. Rồi cả hai quay camera ra phố, người đi bộ, taxi, quán cà phê, hàng rong, tất cả xen kẽ như một bức tranh lộn xộn nhưng vui mắt. Chị nói nhỏ, cảm giác Việt Nam có hai thế giới song song, một bên là phố cũ ồn ào, một bên là đô thị mới sáng choang. Và trong đoạn đó, bạn sẽ thấy rõ cách quay rất tự nhiên, không hề review hay cố nói hay, chỉ ghi lại đúng cái nhìn thật của khách lần đầu đến Việt Nam. Cuối cảnh, hai vợ chồng rời ga, nắng nhẹ chiếu xuống, chị giơ tay lên che mặt, vừa cười vừa nói, tụi mình đi chợ Bến Thành nha, tôi nghe nói ở đó bị chặt chém mới là trải nghiệm thật sự. Ra khỏi ga Bến Thành, hai vợ chồng vừa đi vừa cười, nắng Sài Gòn chiếu xuống sáng rực cả khu phố. Chị nói, tôi coi video nhiều rồi, ai tới đây cũng bảo là nên thử một lần, mặc cả ở chợ Bến Thành. Hôm nay tôi chuẩn bị tinh thần rồi. Anh chồng nhìn qua, em có chắc không đó? Chị đáp tỉnh queo, có chứ. Hôm qua em xem mấy video hướng dẫn, người ta bảo cứ chém giá một nửa, rồi cứ từ từ mà nói. Không được run. Nói xong hai người bước vào chợ, máy quay lia qua một rừng hàng hóa, áo phông, túi xách, nón, quà lưu niệm, tiếng dao liên tục vang lên bằng đủ thứ ngôn ngữ. Chị cười, nói nhỏ vào máy quay, đây rồi, nơi thử thách bản lĩnh du khách. Chị vừa liếc qua một gian hàng bán mũ thì cô bán hàng lập tức bắt chuyện, hello, you want hat? Very nice. 450.000 dong. Anh chồng trố mắt, 450.000. Cái mũ này hả? Chị bật cười, rồi nhớ lại lời dặn phải chém một nửa, liền đáp, no, 200.000 thôi. Cô bán hàng cười, ok, 350.000. Thế là màn thương lượng bắt đầu, đúng kiểu ai cũng cười nhưng không ai chịu thua. Sau vài phút, giá rớt từ 450 còn 100.000. Chị cầm mũ đội thử, nhìn gương, rồi nói, đẹp quá, thôi lấy luôn. Mình thắng rồi. Anh chồng vừa cười vừa nói, lúc đầu mà mua liền thì bị hớ to rồi đó. Hai người bật cười, còn cô bán hàng cũng cười theo, nói một câu tiếng Việt nghe rất rõ, không sao, khách vui là được. Ra khỏi chợ, chị nói với máy quay, giọng vừa cười vừa thở, tôi nghĩ, cái gọi là chặt chém ở đây thật ra là phần vui nhất. Nó giống một trò chơi vậy đó, ai lanh thì thắng, ai hiền thì thua, mà cuối cùng ai cũng cười. Hai người đội chiếc mũ mới mua, đi dạo ra phố, vừa đi vừa tám chuyện, thì gặp thêm một chuyện đúng kiểu cười ra nước mắt. Khi họ đang đứng chờ đèn xanh sang đường, có một chú lớn tuổi lại gần, tay cầm túi nước dừa nhỏ được buộc sẵn ống hút, miệng nói tiếng Anh bập bõm, drink, fresh coconut, gift, free. Cả hai bật cười, tưởng được tặng thiệt nên vui vẻ nhận luôn, còn cúi đầu cảm ơn. Chú quay đi vài bước, rồi quay lại, nói lớn, money, 3 man. Chị đứng hình vài giây, hỏi lại, 3 man, rồi mới hiểu ra, ý chú là 30.000. Hai vợ chồng nhìn nhau, không biết nên khóc hay cười, cuối cùng rút tờ 50.000 đồng đưa, chú gật đầu cảm ơn, rồi rời đi nhanh như gió. Anh chồng cười lăn, đúng là cười mà chặt chém thiệt. Còn chị thì nhìn túi nước dừa trên tay, cười xòa, thôi, cũng đáng mà, ít nhất là nước dừa thật. Đoạn này trong video ai xem cũng buồn cười, vì chị kể lại mà vẫn giữ nguyên nụ cười rạng rỡ, không hề bực hay khó chịu, chỉ thấy vui vì lỡ bị chém mà vẫn được uống nước ngon. Chị còn nói thêm một câu cực dễ thương, lúc đó tôi tưởng được tặng, nhưng thôi, coi như kỷ niệm. Dù sao Việt Nam vẫn dễ thương lắm. Sau pha mua nhầm nước dừa, hai vợ chồng tiếp tục dạo phố, nắng chiều đã dịu. Chị nói, thôi, đi uống cà phê cho mát. Tôi nghe nói ở đây có cà phê trứng nổi tiếng lắm.
Thế là họ ghé một quán nhỏ, bảng hiệu treo chữ X Cà phê, Hà Nội Original. Vừa bước vô, mùi cà phê rang thơm lừng, đèn vàng hắt nhẹ, không khí yên tĩnh. Anh chồng nhìn quanh, nói, cảm giác như đang ở một quán cổ ở Paris vậy. Chị gật đầu, rồi gọi 3 món, cà phê trứng, Americano đá và bánh toast xoài. Khi khay được mang ra, chị reo lên, trời ơi, đẹp quá, cái này lên hình chắc triệu view luôn. Cốc cà phê trứng bốc khói, lớp kem vàng sánh, nhìn mịn như mousse. Chị vừa quay vừa kể, ở Việt Nam xưa không có sữa, nên người ta dùng lòng đỏ trứng đánh bông lên thay thế, thế là ra món này. Anh chồng uống ngụm đầu tiên, mắt sáng rỡ, giống vị bánh tát trứng. Chị bật cười, ủa, sao em nghĩ giống y em vậy trời. Hai người cùng cười, vừa ăn bánh xoài vừa tám chuyện nhỏ nhẹ, cứ như một buổi hẹn hò lãng mạn giữa Sài Gòn. Cảnh quay lúc này chậm lại, nhạc nền du dương, ánh sáng ấm áp. Cốc cà phê trứng bốc khói giữa buổi chiều thành phố, khung cảnh vừa cổ điển vừa thân thương. Cuối đoạn, chị nói nhỏ, ở Hàn, uống cà phê xong là tỉnh liền, còn ở đây, uống xong chỉ muốn ngồi thêm. Rồi chị mỉm cười, nhìn ra đường, nơi nắng cuối ngày vàng nhẹ phủ lên phố xá. Uống cà phê xong, tưởng đâu nghỉ ngơi một lát rồi về, ai ngờ hai vợ chồng lại quyết định ăn thêm cho tròn ngày. Lần này là món bánh xèo, món được dân địa phương gọi vui là bánh giòn biết hát. Quán nằm trong con hẻm nhỏ, treo biển Michelin BIP Gourmand 3 năm liền, nhìn ngoài tưởng bình dân mà bên trong khách Tây, khách Việt ngồi kín mít. Khi dĩa bánh được bưng ra, vàng rực, giòn rụm, nhân tôm thịt đầy ụ, mùi thơm phung phức. Chị nhìn mà reo, đây hả? Nhìn thôi đã muốn ăn liền rồi. Hai người gói rau, chấm nước mắm, cắn một miếng, âm thanh giòn rụm vang lên, cả hai cùng bật cười, ngon quá trời. Ăn xong, tính tiền, chị hơi bất ngờ, hơn 22.000 won, tầm 400.000 đồng cho một bánh xèo, một salad, một ly bia. Anh chồng cười, chắc là tiền thương hiệu Michelin. Chị cũng cười theo, thôi, coi như trải nghiệm, lần sau ăn vỉa hè lại vui hơn. Trời bắt đầu tối, ánh đèn lên, phố xá rực rỡ, tiếng nhạc lẫn trong tiếng xe, nghe như cả thành phố đang mở tiệc. Hai người rủ nhau đi bộ tới chợ đêm Hồ Thị Kỷ, nơi mà dân du lịch gọi là thiên đường ăn vặt của Sài Gòn. Cảnh quay chuyển nhanh, từng quầy hàng chen chúc, khói bốc lên nghi ngút, mùi nướng hòa cùng mùi bơ, tỏi, sa tế. Chị nhìn quanh, mắt sáng rực, cái này mới đúng nghĩa là chợ đêm. Họ dừng lại ở quầy bán xương ống nướng, món chị đã xem trong vlog khác và muốn thử cho bằng được. Người bán quét bơ, dưới hành phi, nướng than hồng, mùi thơm lan khắp. Khi miếng đầu tiên được đưa lên, chị nhắm mắt, nói nhỏ, béo, đậm, ngon thật, mà chắc ăn nhiều quá là gục liền. Anh chồng cười, đúng rồi, trải nghiệm thôi, không phải món ăn hàng ngày. Đi thêm vài bước, họ gặp quầy bánh tráng nướng, món học sinh Việt mê tít. Cô bán hàng nhanh tay đập trứng, rắc hành, khô bò, phô mai, dưới tương ớt rồi nướng giòn. Khi miếng bánh được cắt ra, chị cầm lên ăn, vừa nhai vừa cười, giòn như pizza, mà ngon kiểu Việt Nam. Anh chồng chen vô, nếu hồi còn đi học mà có món này chắc em tăng 5 kg. Hai người nhìn nhau cười lớn, xung quanh là ánh đèn nhiều màu phản chiếu, âm nhạc ồn ào, khung cảnh náo nhiệt nhưng lại rất đời. Đêm đã khuya, bụng no căng, họ quyết định kết thúc ngày bằng chuyến xe buýt về lại khách sạn. Lên xe, anh chồng bất ngờ, ủa, có máy lạnh này. Chị cười, có luôn wifi, coi nè. Rồi chị cầm điện thoại kết nối thử, giọng reo lên, thật luôn, có mạng. Hai người ngồi giữa xe, nhìn ra cửa sổ, Sài Gòn về đêm vẫn sáng, người vẫn đông, hàng quán vẫn mở. Chị nói khẽ, một ngày dài, mà sao thấy vẫn chưa muốn về. Anh chồng cười đáp, mai chắc lại đi ăn nữa quá. Cả hai cùng cười, camera lia ra khung cảnh bên ngoài, thành phố lung linh, náo nhiệt mà dịu dàng, như thể muốn giữ chân bất cứ ai đã từng đặt chân đến đây. Và thế là hành trình ăn cả Sài Gòn trong một ngày của hai vợ chồng người Hàn khép lại trong ánh đèn đêm vàng ấm, tiếng xe hòa cùng tiếng cười. Họ bắt đầu với lo sợ bị chặt chém, nhưng kết thúc lại bằng một câu, nếu đó là bị chặt chém, thì tôi muốn bị thêm lần nữa. Mỗi món ăn, mỗi người họ gặp, dù ở quán sang hay vỉa hè, đều để lại một câu chuyện vui, một nụ cười thật. Ngồi trên chuyến xe buýt cuối ngày, chị nói nhỏ, Việt Nam không chỉ ngon, mà còn biết khiến người ta thấy hạnh phúc. Rồi video khép lại, giản dị mà đẹp, như chính Sài Gòn, ồn ào nhưng đầy tình.